Đến hẹn lại lên chúng ta lại gặp lại nhau và xem rất là nhiều tiết mục, và mong rằng những tiết mục ngày hôm nay sẽ đem đến rất nhiều niềm vui cho quý vị để có thêm nhiều năng lượng trong một ngày mới. Chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền Hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự tài trợ của nhãn hàng sữa Love Infarm. Trước khi gặp gỡ các đội chơi thì Quyền Linh xin chào đón ban giám khảo, khán giả, 50 vị giám khảo khó tính. Và 5 vị giám khảo rất dễ thương. Chào đón đạo diễn Lê Hoàng, diễn viên điện ảnh đạo diễn Việt Trinh, ca sĩ Phương Thanh, đạo diễn danh hài Minh Nhí, người dẫn chương trình diễn viên Cát Tường, và tôi Quyền Linh. Rất vui được gặp lại ban giám khảo. Đây là những người đồng nghiệp rất là dễ thương của chúng tôi, nhưng mà đôi khi cũng rất là khó tính. Tôi thì cũng đen chút xíu nhưng không đẹp bằng chị Việt Trinh. Dạ, ai cũng nói vậy. Chị Việt Trinh vừa làm đạo diễn phim gì vậy? Việt Trinh vừa làm đồng đạo diễn với chị Châu Thổ bộ phim Hải ẵm em ra biển. Hải ẵm em ra biển, chứ không ẵm anh ra biển thôi. Anh thì ẵm không nổi. Hôm nay hy vọng rằng là các tiết mục chúng tôi Việt Trinh sẽ lựa chọn được một trong những bài thí sinh đó để tham gia những bộ phim mới của mình. Dạ, Chị cái người Việt không? Trinh muốn chọn là anh Quyền Linh. Hả? Quyền Linh sẽ đóng vai ẵm em ra biển. Dạ. Nói tóm lại là ngày hôm nay chúng ta sẽ được xem rất là nhiều tiết mục. Mong rằng ban giám khảo sẽ truyền những cái kinh nghiệm của mình, những cái đạo diễn, những tác giả, danh hài, rồi ca sĩ, diễn viên ở đây sẽ góp thêm nhiều cái kinh nghiệm cho tất cả thí sinh tôi. Mong rằng các thí sinh khi bước ra khỏi sân khấu Bạn Có Thực Tài, các bạn sẽ được lan tỏa và tỏa sáng một ngày không xa. Một lần nữa chào đón ban giám khảo chuyên môn. Thưa quý vị và các bạn thân mến, như thường lệ chúng ta sẽ gặp gỡ các đội chơi và họ sẽ thể hiện hết tài năng của mình, nhưng chỉ có 2 phút thôi. 2 phút họ sẽ làm được điều gì? Quý vị chờ xem. Đội đầu tiên sẽ là ai? Mời quý vị hướng về màn hình. Xin chào. Con chào chú. Con là nhóm ca múa Big Baby, với biệt danh là bé bự. Bé bự hả? Bé bự của mình còn à? Hả? Bé đó bé súng. Bé súng không có hàng tiền đạo đi hết trơn rồi. Bé súng. Con tập nhảy rồi nó rụng răng hay sao? Không. Chứ sao rụng răng? Tại vì con chạy nhiều quá. Ôi bịt miệng. Coi chừng thấy giờ rụng răng nha. Sẵn sàng chưa các con? Dạ rồi. Chuẩn bị. Nhảy sung lên nha. Dạ. 2, 3, 1. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Dữ nha. Trời ơi. Yeah. Woo. Dễ thương quá.
mời các con nhìn lên bảng bình chọn rồi. 94% khán giả giám khảo bình chọn tụi con nhận được 2 điểm cộng. Chúc mừng các con, hay lắm. Chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Cho chú Minh Nhí nói trước này, tại vì chú Minh Nhí rất là thích tụi con, thấy là tụi con vừa dễ thương nè mà vừa hay nữa nè, đó mà tụi con làm rất là đều, và đặc biệt là bé mà đứng kế chú Quyền Linh á là bé xuất sắc lắm. Tụi con được cái là khi tụi con trong quá trình tụi con thể hiện, tụi con rất là tươi, rất là vui, và cảm thấy tụi con rất là hạnh phúc ở trong cái bài nhảy của mình. Đầu tiên ấn tượng khi tụi con ra là cô Việt Trinh thấy trước tiên là bộ đồ rất là đẹp, và khi nhảy thì tất nhiên có những cái thì nó cũng chưa được như ý, đúng không? Có thể là tụi con hồi hộp, nhưng mà cái vẻ ngây thơ và hồn nhiên của tụi con cuốn hút ban giám khảo, và đặc biệt bé chính giữa cái mặt giống anh Quyền Linh dễ sợ. Giống không? Giống không? Giống. Ai đẹp hơn? Dạ con. Ai đẹp hơn? Dạ con. Cho nên là có bầu điều ước là thế nào cô ước mà phải chi mà nhỏ cô được đi học nhảy với tụi con, lại là cô nhảy xuống cô nhảy luôn. Cô Việt Trinh mà học nhảy á, là chú Lê Hoàng đã chọn vô phim gái nhảy rồi. Chú Lê Hoàng làm phim gái nhảy, giờ chú đánh giá thế nào? Các bạn nhảy tốt không? Sung không? Cùng nhất trí, đó là vừa sung vừa có kỹ thuật, lại vừa có thái độ, gọi là cái tinh thần rất là tốt. Cả nhà mình bữa nay vừa đẹp vừa giỏi, ai cũng cười tươi hết trơn luôn. Vậy là về nhà là ba mẹ thưởng rồi ha. Bây giờ nè, có số điểm lớn này nha. Coi nè, chú biết mà, ai cũng cho 10 điểm hết trơn. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn, bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9, Minh Nhí 9,5, Việt Trinh 9,5 và Phương Thanh là 9,5. Tổng số điểm dành cho đội Big Barbie là 49 điểm. Chúng ta vừa đến với tiết mục đầu tiên rất là hấp dẫn, nóng bỏng, máu lửa, rất là sung thú vị. Hy vọng rằng suốt chương trình là những tiết mục hay như vậy nha. Bây giờ thì tôi sẽ ảo thuật. Gì là mình Nhi biến thành Việt Trinh. Gì vậy? Thích quá. Tự nhiên đẹp hẳn, nó thích quá. Nhưng mà tội nghiệp Việt Trinh, tự nhiên Việt Trinh biến thành Minh Nhí rồi, thôi xong. Hy vọng ngày hôm nay sẽ có người biến anh Minh Nhí thành Việt Trinh thành Minh Nhí. Em khổ. Khổ. Chúng ta hồi hộp chờ đợi tiết mục tiếp theo xem có đúng như Quyền Linh nói không nhé. Có cái trong thường hiện nay khéo vua ôm cái bông đèn không ôm cái bông đèn đâu một bay thân tình con xin một bay thân tình con xin không biết lối sao mỗi đi tìm em nhớ thương ai. Ủa đi đâu anh? Mình đi thi chương trình bản thân tài mà, hãy ủng hộ chúng tôi nha. Chào chú Mười, chào cô Tám. Dạ chào anh Tư. Chết chưa? Kiếm gì vậy? Ủa cái hình cô nãy đây khác mà. Trời ơi em có phép thuật mà anh. Ủa sao giống kỳ như vậy? mới nãy anh kêu á, biến giám khảo này thành giám khảo khác, em biến cô này thành cô khác. Rồi bây giờ á có 2 phút để biến ha. Dạ. Biến gì biến? Dạ. Đừng có biến Việt Trinh thành Minh Nhí là được rồi nha. Tội nghiệp Việt Trinh. Dạ. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Trời ơi nóng quá hả? Ôi tắt nhạc. Anh Chí ơi. Dạ. Anh Chí mang nước ra cho Tư ơi, tôi khát quá Dạ. Dạ nước của cô Tư nè cô Tư. Cô Tư cầm cái ly đi cô Tư, con rót nước cô Tư uống. Rồi. Ủa hết nước rồi cô Tư ơi. Thôi còn ít cô Tư uống đỡ đi cô Tư. Thôi nghĩ sao vậy trời? Nghĩ sao mà Tư nhiêu đây uống sao mà hết khát được vậy Chí? Tư yên tâm đi, Tư có phép thuật, con tiên truyền phép thuật cho Chí. Chỉ cần thiệt với la không? xì bùa là ra nước thôi. Thiệt không? Đây. Đây. Ồ. Ống trà không có gì. Đầy lại. Ba la xì bùa ra nước. Rồi đưa cái ly đi Tư. 2, 3. Hay quá. Rồi mời Tư uống. Đã khát quá, cảm ơn Dạ. Chí nha. Dạ không có gì.
Ô mà Chí ơi. Sao Tư? Tư á, Tư thích chim bồ câu lắm á. Dạ. Chí biến cho Tư con chim bồ câu đi. Chuyện nhỏ. Đây, ở đây là chỉ có cuốn sách ha. Đây là cuốn sách thần kỳ. Ước cái gì là được cái đó. Thích con chim phải không? Rồi, ở đây cuốn sách không có gì, đúng không? Đây lại ba la xì bùa ra con chim. 1, 2, 3. Dạ. Anh Chí ơi. Sao Tư? Anh Chí á, Chí biến ra chim bồ câu như vậy á. Dạ. Rồi Chí có biến mất chim được không? Dạ được. Đây con chim bồ câu. Hùng mà bỏ vô trong cái thùng này. Đó. Tư thấy con chim bồ câu không? Dạ thấy nè. Rồi đậy lại. Rồi ba la xì bùa 1, 2, 3. Làm tôi sợ quá. Dạ. Hay quá. Dạ cảm ơn ạ. Rất là dễ thương. Dạ. Anh ơi, anh biến ra chim bồ câu, vậy chứ anh có biến mất con chim được không? Trời ơi, dễ thương, dễ sợ luôn. Dạ. Hay lắm. Ơi, răng này ghê quá. Vậy em qua đây, Dạ. Chúng ta có 90% khán giả bình chọn, có nghĩa là các bạn cộng thêm 2 điểm. Đúng không? Dạ, cảm ơn. Chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Chị Thanh cái nói là không có ai nói được cái gì nữa hết trơn á. Nói vừa thôi. Riêng ảo thuật á, Dạ. chúng ta nên xem từ đằng trước đổ lên thôi, đừng có xem bên hông, tại nãy em soi rất là kỹ. Thấy chưa? Dạ. Nhưng đã gọi là ảo thuật. Ảo trên sân khấu nó rất là ảo quý vị ạ. Cho nên tất cả mọi thứ mình nên để ở ảo, và cái cách trình diễn nó hấp dẫn như thế nào. Đúng rồi. Dạ. Thì người đó thắng. Dạ. Và em trình diễn rất là mộc mạc, rất là dễ thương. Và lần đầu tiên có coi ảo thuật kịch nói, Dạ, tức là cảm ơn diễn chị. kịch này nọ. Rồi Dạ. bắt đầu tả, rồi cái khung cảnh giữa hai người rất là dễ thương. Và cái Dạ. cách diễn của em này rất mộc mạc, giản dị nhưng mà lại rất hấp dẫn. Dạ em cảm ơn chị. Thì Trinh thích nhất là cái cuốn sách mở ra con chim bồ câu vừa Dạ. bay ra. Thật sự thì cũng đang muốn tò mò cái gì xíu như cánh gà chỉ cho chị về Dạ, chị cảm ơn cũng chị. kiếm tiền được đó. Dạ, Chị cái về một chị. có đáng lẽ là em sẽ mở ra, em vẽ lên con chim. Đó, em ghi vô cái chữ chim. Đó, xem đóng lại. Thì nó minh họa, nó sinh động hơn. Đó, nhưng mà thời gian không có kịp nên em biến luôn. Thôi em khỏi viết chữ chim, cũng nhìn cũng biết là chim rồi. Chúng ta sẽ có số điểm ngay bây giờ từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9 điểm, Minh Dĩ 9,5, Phương Thành 9,5, Việt Trinh 9 và Lê Hoàng 8,5. Chúc mừng các bạn. 47,5 dành cho các bạn. Đây mới vừa 2 tiết mục thôi mà quý vị cũng đã cảm nhận rất nhiều cái niềm vui, hồi hộp, căng thẳng nhưng mà hài hước quý vị ha. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với một tiết mục mà tôi nghĩ rằng rất là nóng và cực súng luôn quý vị. Mời quý vị theo dõi. Con xin lỗi ba mẹ. Con sẽ cố gắng trong chuyện học hành. Mẹ, con biết là con rất là ngỗ nghịch, nhưng mà con mong mẹ hãy cho con một cơ hội. Con có thể dành cho bạn nhiều món quà, nhưng mà việc con tham gia chương trình này hy vọng sẽ là món quà tinh thần quý giá nhất. Mẹ có thật sai. Nằm nghe dòng sông nước chảy, nghe một tiếng ngầu ơ bữa đêm báo rơi. Đêm phương Nam nằm nghe đường xa gió ngựa, nghe một toa hồng hoa ngược qua bến sông. Đêm phương Nam nhìn lên mây bay khói tỏa, nhìn hòn đá là nghiêng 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 câu ca dao, nghiêng nghiêng mái chèo dưới bóng cây ngô đồng. Có con dừng chân, có hai người yêu nhau.
Blackfield. Con gái không áo bà ba gì đâu mà dữ quá. Tán bè rồi đá người ta nữa. Thấy dễ sợ quá ha. Chúc mừng các bạn phần biểu diễn vừa rồi. Mời ban giám khảo chuyên môn. Với cái tiết mục này, Phương Thanh thấy có hai sự khác biệt rất là rõ rệt khi các bạn chia hai bài phối ra khác nhau. Lúc đầu các bạn hát rất là mênh mang, và Phương Thanh ngồi đây cũng phải hát theo các bạn, bởi vì cái cảm giác nó nhẹ nhàng, nó lãng mạn và rất là thích. Thì Phương Thanh nghĩ là giọng của bạn nữ sẽ vậy thôi. Nhưng mà tới khi các bạn vào trống, vào hát cái đoạn mà khớp thì bạn nữ bắt đầu đổi giọng tiếp, và bạn nam bè theo nữa. Các bạn bè theo rất là tốt, và cái giọng bạn nữ lại đổi thành một giọng rất là rè. Bạn đã dùng một cái kỹ thuật riêng ở đây để bạn tạo ra một cái chất giọng khác. Cái đó có mình Phương Thanh biết à. Tại vì Phương Thanh cũng vậy. Phương Thanh cũng hay dùng một cái kỹ thuật của riêng mình. Nó cũng không phải là kỹ thuật giống như mọi người từng nghĩ, thì cái đó là một cái sự đặc biệt của bạn. Nhưng mà chỉ có một cái là giá như các bạn mềm mại hơn một chút xíu nữa ở đoạn đầu, và đoạn sau cũng phải mềm lại một chút xíu nữa, và hơi ngân dài chút xíu nữa, thì cái bài nó sẽ có cảm xúc rất là đầy. Chị thì chị khác gì Phương Thanh một chút xíu. Lúc đầu tụi em chưa biểu diễn là chị hy vọng là cái gì đó nó sẽ hoành tráng lắm. Chị có nhìn qua chị nói anh Minh Nhí là hy vọng lắm đây. Nhưng mà thật sự đối với chị cảm giác nó chưa có đông đầy. Ở đoạn réo rắt đầu chị cũng chưa réo rắt đến đỉnh, mà đến cái đoạn cuối nó bung lên á, chị chờ đợi một cái gì nó bứt phá hơn nữa. Có nghĩa là tụi em diễn chưa có tới. Giọng hát tụi em rất tốt, nhưng mà cái thể hiện bên ngoài á tụi em vẫn còn e ngại. Nên thay vì lúc đó là đã là hai đoạn rõ rệt rồi, rồi cái lúc mà đổi tông mà qua đoạn cao mà đổi tông lên một quãng nữa, thì đáng lẽ ý là chị muốn một cái gì nó bung lên nữa, nó bật phá lên cái khúc chót luôn. Nhưng mà chị chờ cái điều đó hoài mà chị chưa có thấy. Tôi có một cái góp ý nhỏ để mai mốt mình rút kinh nghiệm á. Tôi giống anh Quyền Linh vậy đó. Tại sao anh Quyền Linh ra giỡn là nói con gái sao dữ quá mà cái tôi biết là các bạn gài diễn xuất vô, nhưng mà mai mốt á, thí dụ mình mặc áo dài là một nè, mình mặc đồ bà ba là mấy cái đó là về truyền thống của dân tộc á, thì mình nên dịu dàng thì nó hay hơn. Biết chắc các bạn là muốn cho phá cách, nhưng mà nhiều khi nó bị phản tác dụng á. Vì đúng rồi, có nghĩa là nó nhõng nhẽo hơn, dễ thương hơn, đúng không? Nó sẽ dễ thương hơn. Ví dụ ta nghe ta muốn đánh ta nhía. Đó, ví dụ gì ta khác. Rồi, cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Chúng ta sẽ có số điểm. Số điểm dành cho Blackfield. Bắt đầu. Cát Tường 9, Minh Nhĩ 9,5, Phương Thanh 9, Việt Trinh 8,5 và Lê Hoàng 8,5. Xin cảm ơn rất nhiều. 46,5 điểm dành cho Blackfield. Chúc mừng các bạn. Theo xin mời quý vị đến với một tiết mục diễn kịch nhưng không có nói. Mời quý vị hướng về màn hình. Tôi là Hoàng Minh, tôi đến từ Bình Thuận. Công việc của tôi hiện tại là một dancer và một ảo thuật hài. Lần đầu tiên cho Hoàng Minh xin chào 5 vị giám khảo dễ mến, chào luôn 50 vị giám khảo khán giả dễ thương, chào luôn MC Quyền Linh dễ chịu. Dễ chịu. Rất vui được chào đón bạn trở lại với chương trình. Chị báo trước cho em nha, tất cả đây rất là dễ chịu, dễ gần, nhưng mà thi xong mà không được á, điểm nó dễ sợ lắm á. Rồi có 2 phút. 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai.
nãy tôi hiểu lầm là tôi tưởng bạn Việt Công là bạn thế này ha, bạn làm thế này kia, nhưng mà thật là bất ngờ. Tôi thích bạn rồi đấy. Lip sync hay quá. Đó thì bây giờ mới biết, nhờ bạn tôi biết thêm đánh trống mà cũng có lip sync, đánh trống nhép nữa là sao trời, rất là dễ thương, rất là duyên dáng. Thì hỏi là cái bản nhạc bạn vừa thể hiện cái bản nhạc gì? Cái bài này là của em tự dựng lên. Đấy, cái dở của bạn chỗ đó đấy. Bản ấy không phải là dở, và bạn làm thì cũng rất là khớp. Nhưng giá bạn lấy một cái bản nhạc mà công chúng họ có cảm xúc á, họ nổi tiếng á, bạn hiểu không? Thì khi mà bạn diễn á, thì người ta vừa xem cái sự khéo léo của bạn, người ta lại vừa nghe được cái bản nhạc á, thì cái cảm giác nó nâng lên. Còn bạn làm cái này người ta chỉ thấy kỹ thuật thôi. Em không đồng ý ý kiến này của anh Hoàng đâu. Cái đó nó khó lắm bạn, tại vì khi mà đánh trống mà đánh ra một bài nhạc nó rất là khó chứ. Một bài nhạc quen thuộc nó bao gồm guitar, bass, nhiều lắm. Còn này chỉ có trống không, bài nào cũng như bài nào thôi. Nhưng mà trống đánh vậy là trống là quen thuộc, là bùm chèn là được rồi. Anh Hoàng anh khó chịu quá. Không phải, cái này là em nó làm kịch câm mà. Em nó làm kịch câm có nghĩa là em nó làm phải thử đúng và người ta hiểu được là em nó đang đánh cái gì, đánh cái gì. Đấy, cái này là ý là người ta đang khám phá nè, tôi bước vô cái phòng nào ta thấy có cái trống này, trống đó ví dụ là trống của anh Lê Hoàng. Là áp đảo Lê Hoàng như vậy. Cái trống đó phải là bà, nói nghe gia đình tôi vui quá, gia đình xào xáo. Đúng và phải hay nữa. Người ta thử từng món một. Không, anh cái ý kiến Lê Hoàng cũng là một cái rất là bổ ích cho em. Dạ, cái này. Bởi vì nó rất là nhiều mảnh đất để em sử dụng khi em đi trình diễn nữa, đúng không? Có thể là. Nhưng mà chị Trinh ơi, cái bộ trống không thể nào ra bài nhạc. Nhưng mà khán giả nhiều đối tượng khác nhau. Không, cái ví dụ không phải, có nghĩa là cái không, nhưng mà tôi vẫn không đồng ý. Bây giờ cái bộ trống, thưa quý vị khán giả, nói những người chuyên môn đánh trống thì đánh không thể nào ra được cái bài nhạc. Anh chị áp đảo Lê Hoàng quá. Không phải, bây giờ nè, bây giờ cô Chanh là chuyên ca sĩ nè, bộ trống có thể là phát ra được tiếng nhạc không, nguyên một dàn trống thì không thể nào ra một bài được. Cái kỹ thuật trên dàn trống khi mà đã biểu diễn solo là nó không có bài gì hết. Tôi đứng về phía Lê Hoàng, anh Hoàng nói rất đúng. Ở đây không phải là chúng ta lấy bài nhạc đó mà chúng ta làm theo bài nhạc đó, chúng ta có thể là biên tập lại trên cái nền nhạc đó để cái bài hát nó hay hơn. Thí dụ tôi lấy một bài rất nổi tiếng chẳng hạn, đang hot bây giờ, anh sẽ có thể là phối lại, anh sẽ làm lại cái nền nhạc đó. Cái trống thôi. Biết rồi. Bây giờ vấn đề chỗ là anh Lê Hoàng muốn cái bài hát đó được nhiều người yêu mến hơn nữa, nó thăng hoa hơn nữa. Anh Lê Hoàng, ý Lê Hoàng là đúng. Tôi đề nghị ban tổ chức hốt cho nguyên cái đám này đi vô bệnh viện dưỡng lão đi. Cho điểm đi chứ, gây hoài tới sáng mai luôn á. Tôi biết là cái điều tôi nói nó rất là khó, đúng không? Nhưng mà khó như vậy thì mới là hay, mới hay đó. Đó, vậy thôi. Anh chúc mừng là gia đình này đã xào xáo. Và bây giờ anh Lê Hoàng đã có vợ mới, đó là Việt Trinh. Và nguyên cái xóm đó không có ai ở hết. Trời ơi, hàng xóm, bọn hàng xóm đáng ghét. Cảm ơn. Và bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9,5, Minh Nhi 9,5, Phương Thanh 9 và Việt Trinh 8,5. Anh thấy không? Rõ ràng không thưa quý vị khán giả, anh Lê Hoàng ảnh góp ý cho hay hơn, giỏi hơn, nhưng số điểm ảnh vẫn là bài. Cái bài Việt Trinh bà cho 8 điểm mấy à. Bà khó hơn anh Lê Hoàng rồi đó. Phải cái ý là cái đặc biệt, nhưng mà cái thích của cái người, cái cảm nhận của người nghe nữa, anh Minh Nhí ơi. Em là một người thực sự hạnh phúc ngày hôm nay khi mà ban giám khảo phải cãi nhau về tiết mục của em để tìm ra một cái quan điểm thật là đúng. Nhưng mà thực sự nghệ thuật mỗi người một ý và mỗi người hiểu theo cái ý đúng của mình. Khó có điểm chung được lắm ha. Nhưng mà cái nào chung nhiều thì cái đó là chiến thắng. Bạn Hoàng Minh, số điểm bạn có được là 47 điểm. Tôi tin chắc rằng cái ý góp ý đó, những cái kinh nghiệm đó bạn hãy giữ lấy nha và phát triển nó. Chúc mừng bạn Hoàng Minh, một chàng trai đẹp trai dễ thương. Hồn lỡ xa vào đôi mắt em. Thưa quý vị, bao giờ nghệ thuật cũng vậy, cũng có sự tranh cãi, bởi vì nghệ thuật nói trừu tượng giống như là tranh Picasso vậy. Mỗi người cảm giác khác nhau, người ta nói đẹp là đẹp, người ta nói không đẹp là không đẹp. Nhưng mà thật sự ngày hôm nay là tôi thấy là cãi nhau như vậy nhưng mà vẫn công nhận tiết mục của bạn Hoàng Minh là một tiết mục rất là thú vị. Chúng ta chờ đợi xem tiết mục tiếp theo là tiết mục như thế nào. Đó là Vũ Đức Tuấn Anh, nhảy hiện đại và nhóm Wi-Fi 51,5 bằng điểm nhau.
Đội của Phan đã được khán giả bình chọn là 80%. Chiến thắng đã thuộc về các bạn. Stop. Dạ, xin chào ban giám khảo và quý vị khán giả đây ạ. Người kế bên không có chào hả? Dạ, em chào anh ạ. Dạ, chào anh. Quay trở lại, tinh thần như thế nào bạn? Dạ, em rất là hồi hộp và hy vọng lần này sẽ được tất cả mọi người ủng hộ. Tự tin lên nha. Lần Dạ. này tôi nghĩ rằng là bạn sẽ vượt qua nhiều đối thủ nặng ký. 2 phút dành cho bạn, bắt đầu. Bạn có thật sai. Chúc mừng bạn Tuấn Anh. 88% khán giả bình chọn cho bạn, cộng 1 điểm dành cho bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ lắng nghe ý kiến từ ban giám khảo chuyên môn. Mời Lê Hoàng. Cái mà biết khó tại sao lại khó? Cái thì rất dễ mà, bởi vì thứ nhất là bạn ấy múa đẹp, đúng không? Khó nhất là mình không biết nói gì cả, bởi vì rằng chê cũng không được mà khen cũng không được. Thì ở đây là khen được chứ có cái gì đâu, đúng không? Rõ ràng là nhảy đẹp. Đó. Nếu có cái gì dở thì cái giờ đầu tiên là cái thời gian lúc đầu các bạn hơi bị câu giờ quá, cái đó rất là dại. Bởi bạn xin nhắc là 1 giây trên sân khấu là rất là quý, nên là bạn phải đi vào cái chính ngay. Cái chuyện bạn lừ quét vài nhát xong là vào cái cassette để làm cái gì, đúng không? Nó không nói lên cái gì cả. Thì là nếu mà bạn đã định dùng một cái đạo cụ để mà làm cho cái điệu nhảy của mình nó có cái tính đời sống và nó có một cái gì đó khác biệt á, thì bạn cũng nên khai thác nó liền. Thế còn cái nhảy của bạn là rất hay, không có gì nghi ngờ cả. Trong quan điểm với anh Lê Hoàng, nó không có hấp dẫn bằng cái tiết mục cái hồi trước em thi, tại vì em mất quá nhiều cái thời gian. Đồng ý là cái kỹ thuật của em thì nó rất là cao, cái đoạn mà em dùng tay liên tục một cái đoạn rất là dài, chân đưa lên đưa xuống mà em làm tay không, một đoạn em chống xuống mà chống bằng hai cái khuỷu tay này nữa thì rất là khó. Nói chung kỹ thuật của em rất là tuyệt vời, em nó khó, nhưng mà cái bài dàn dựng của em nó chưa có tính hấp dẫn, nó bị trì trệ ở cái đoạn đầu nhiều quá, nên tiếc cái chỗ đó đó. Mà cái lỗi giao đãi đó cũng có thể bỏ qua được. Ban giám khảo quá nhạy, nhiều khi khán giả người ta cũng phải cần một cái phần giao đãi chút xíu phần đầu. Bạn ấy làm nghề đúng gì? không? Đúng rồi. Nhìn bằng cái góc độ là diễn viên, đâm ra mình thấy như vậy, nhưng mà thực sự khán giả đôi lúc người ta cũng cần chút xíu phần giao đãi đó để người ta hiểu. Lê Hoàng với Cát Tường đi thôi, nhưng mà chị ủng hộ em. Lúc em diễn em rất là duyên, cái miệng hô hô của em rất là duyên. Những cái cú mà lướt tay của bạn thật sự mình cũng nghĩ chắc ốm như bạn mới làm được, chứ mập như Quyền Linh là không được. Em ơi, em đừng có khen, em đừng có nghe những lời khen giao đãi nha, hồi điểm thấp chẩm Nói tóm lại là ban giám khảo chuyên môn nhìn ở góc độ khá cao, đòi hỏi khá cao, nhưng mà với khán giả tôi xem bây giờ tôi thú vị lắm, tôi thích lắm, khó làm lắm. Cây chổi thế mà bạn nghĩ ra một cái bài như vậy rất là hay.
ý tưởng dễ thương lắm. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Cát Tường 9, Lê Hoàng 9, Việt Trinh 9,5, Minh Nhí 9,5 và Phương Thanh là 9. 47 điểm dành cho bạn Vũ Đức Tuấn Anh. Một tiết mục hấp dẫn, cũng có sự tranh cãi của ban giám khảo. Tự nhiên giờ muốn thi quá. Phúc Quyền Linh làm gì? Hát cải lương. Rồi hát đi. Tiên ơi anh gọi tên em như lá rừng về xôn xao nắng, cành đứng chờ giờ mang một mùa xuân thương nhớ mà mùa xuân ấy đã xa rồi. Trời. Cho điểm, trời ơi. Cho điểm. Trời ơi, sao năm không vậy? Không biết hát, ta tập thôi. Nè, tôi muốn giới thiệu người này hát hay hơn tôi nè. Ban giám khảo chờ đợi nha. Con Năm không có đó đâu. Tiết mục tiếp theo. Thưa anh ơi, giờ này em đang ở nơi đâu? Em có biết là anh và con đang nhớ em nhiều lắm không? Bà con của bác ơi, có ai thấy cô ca sĩ thuộc quanh của tôi không? Làm ơn chị giùm tôi với. Cái gì người ta đang thi đi kiếm vợ, vợ ông đâu? Dạ, không nói dấu gì anh. Ở dưới quê em mới lên mấy ngày nay. Em tìm vợ của em. Vợ rồi, được rồi. Giờ đó là anh lên thi trước đi rồi tôi kiếm vợ cho anh sau. Phúc, bắt đầu. Bạn có thật sai. Anh ơi, em ở đâu? Anh đi tìm em nè anh ơi. Hồn lỡ xa vào đôi mắt em, chiều nào xòa tóc ngồi bên giường, thầm ước như nào đâu dám nói, khép tâm tư lại thôi, đường hoa vẫn chưa mờ lối. Em ơi tháng 7 mưa ngâu có cầu ô thước trên dải ngân hà, chút nữa ôi ngọn ngưu lan sau một năm dài xa vắng. Còn anh nhớ em chỉ bằng giấc mong cơn cơn gì ai gây cảnh đắng cay, để giờ anh sống kiếm đơn côi biệt về đâu khi đường tương lai mịt mờ tăm tối, mà lối đi về không có ngày mai vì người ta cướp đi đôi mắt của anh rồi. Quán tháng kiều gạo đi cùng ai, sớm chia thương sâu hơi người ơi, đớn đau trong lòng thương cành xanh úa tàn trong sớm mai, thương cành xanh úa tàn trong sớm mai. Ngoài kia lất phất mưa bay, ở đây giọt đắng giọt cay ngậm ngằn. Ngỡ rằng ta mãi bên nhau, nhưng nào ngờ trời đã chia đôi. Lòng anh đau đớn biết bao, nhớ thương trọn đời chỉ có mình em. Quanh ơi, em ở đâu? Anh đi tìm em nè Quanh ơi. Không có Quanh, có Quyền Linh được không? Trời ơi, gan quá lấy nguyên cái hình Việt Trinh mà Việt Trinh nơi đâu? Còn nhỏ chút xíu bây giờ che mặt. Trời đất ơi. À, bạn trẻ quá cho nên phải lấy hình ngày xưa nó mới hợp, chứ giờ lấy bây giờ thành máy bay bà già rồi. Không, cũng không có già, đâu có già đâu. Xuống đi, xuống đi. bây giờ đời cuối thôi. Xuống đi nào bé
mẹ gì đây quanh phục quanh của bạn. Trời, ước gì tôi là bạn ấy ha. Không luôn. Số điểm mà ban giám khảo khán giả dành cho bạn khá cao, 94%. 2 điểm dành cho bạn. Chúc mừng ha. Con ơi, con năm nay con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ năm 20. Con có học ở đâu không? Dạ sau khi tốt nghiệp 12 thì con vào đây để theo học thanh nhạc. Tại vì con thích ca hát lắm. Nhất là thể loại dân ca trữ tình giọng cổ. Là con ra con cứ sống trong cái vai diễn của con từ lúc xuất hiện cho đến hết. Đó là cái rất là đáng khen. Cái thứ hai là khi con cất giọng lên thì đúng là cái giọng con rất là đặc biệt và hay. Giọng em rất là ngọt mà nó rất là dày, hát rất là tròn vành rõ chữ, mà cái bài kết hợp cũng rất là hay, nó đưa nhạc rồi cải lương rồi vô nó rất là hợp lý trong vòng 2 phút. Cái tiết mục rất là hấp dẫn. Không, nhưng mà cái sự thành công của bạn là nhờ cái hình của Việt Trinh đó. Nói đùa thôi, mình hưởng kém xíu, tại vì khi mà anh Quyền Linh giới thiệu quá, anh Quyền Linh hát dở quá, cho nên là ban giám khảo cũng bị tuột cảm xúc, rơi tự do luôn, tại vì sợ thí sinh ra mà tệ hơn Linh nữa là chết. Xin lỗi ban giám khảo chuyên môn nha, nãy tôi tính hát hay nhưng bởi vì tôi muốn làm nền thì tôi cố tình hát dở đó. Nhưng mà cái mà đặc biệt nhất của em là em có khả năng hóa thân nhân vật rất là hay, tại vì khi em đi ra không ai nghĩ em 20 tuổi. Em diễn 40. già hơn em rất là nhiều, và phải công nhận lấy hình thể em diễn, em đi ra và mọi thứ em diễn và em nhập cuộc ngay lập tức, thì thật sự ngay cả Việt Trinh cũng bị đánh lừa, bởi chị nghĩ là chắc cũng nghĩ em khoảng gần 30 tuổi. Với lại thêm một cái nữa là biết sao không? Bây giờ giới trẻ đó, thưa quý vị khán giả, mấy cháu nhỏ giờ chạy theo những cái bài hát Trang, ít có các bạn mà chịu về với lại cải lương lắm. Đó là cái mà đáng khen đó. Hay, hôm nay bạn hay, hay. Đây là một cái vở cải lương rất là nổi tiếng, Tướng cướp Mã Ngưu, Vụ án Mã Ngưu, Châu Thanh đóng với Châu Hằng đó. Và ngay bây giờ chúng ta có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Thời điểm bắt đầu. Khép tâm tư lại thôi, nụ hoa vẫn chưa nở. 10 Chính có 5. Tôi nói bạn thật sự là rất nhiều người muốn bạn số 10 này. Và ngày hôm nay bạn đã có 4 con số 10 từ đạo diễn Lê Hoàng, Minh Nhí, Việt Trinh và Vân Thanh. Rất tiếc là các tường chuyện 9 phát 5 tôi tại hồi đó vì là em không có được đẹp như mấy cái bạn trai trước. Tôi trừ nửa điểm của người ta là gì? Ta không đẹp. Điểm nhan sắc. Trừ nhan sắc ta làm sao? Và bây giờ số điểm tổng của Nguyễn Văn Hương là 51,5. Chúc mừng bạn. Số điểm này tôi nghĩ rằng một món quà rất quý sẽ đem về đảo Phú Quý. Rồi chúng ta sẽ gặp lại cuối chương trình. Chúc mừng bạn. Chúng ta vừa đến với một tiết mục hết sức là ngọt ngào, thưa quý vị. Trở về với những giá trị truyền thống của dân tộc. Nói gì nói, dân ca cải lương nó đã thấm đẫm vào máu, vào thịt của người dân miền Nam rồi. Chính vì thế mà mỗi lần cất lên câu vọng cổ nghe nó sao xuyến làm sao ấy. Còn bây giờ chúng ta trở lại với sân khấu Bạn Có Thần Tài với những giai điệu rất là sôi động. Chúng tôi là Black Hawk. Mời chúng tôi bằng thang điểm 10. Đầu tiên tôi thấy nghệ sĩ lên sân khấu mà đi chân không á. Dạ. Lý do tại sao vậy? Tại vì để cho phù hợp với lại tiết mục của tụi em Dạ. Hồi nãy thấy giới thiệu đông lắm mà sao ra có mình bạn à? Dạ còn nhiều người lắm ạ. Bây giờ cái xu hướng mà kịch ma rồi phim ma nó cũng nhiều lắm ha. Dạ. Hình như là cái này là biểu diễn ma hả? Thì anh cứ đón xem đi rồi anh sẽ biết ạ. Ai mà có thần kinh yếu nhớ uống thuốc trợ tim trước, chuẩn bị sẵn sàng nha. 2 phút hồi hộp, lo sợ. Bắt đầu. Bạn có thật sai. How I wonder
phim ma, kịch ma, vừa có múa ma nữa. Lấy thuốc đỏ gì tét tùm lum la ghê quá. Dạ. Xin mời ban giám khảo chuyên môn. Quyền Linh nói rất là đúng, đó là phim kinh dị, kịch kinh dị, bây giờ đến múa kinh dị. Thật ra là nói thế này, kinh dị không có gì là xấu cả, nó là một cái thể loại trong nghệ thuật. Thế giới có những cái liên hoan phim họ chỉ có toàn kinh dị mà thôi, và cũng có những cái diễn viên mà nhờ những cái vai diễn kinh dị mà trở nên nổi tiếng. Các bạn phải nhớ thế này, dù là kinh dị hay là cái gì đi nữa, nhưng mà nó phải, thứ nhất là nó phải đẹp mắt, thứ hai là nó phải hấp dẫn. Vì đây là một cái tiết mục biểu diễn mà, đúng hồi hộp và sợ hãi thì các bạn khiến cho khán giả và ngay cả ban giám khảo nó cũng bất ngờ. Nhưng mà cái phần gọi là đẹp mắt á, cái phần mà sau cái sự hồi hộp và sợ hãi rồi họ thấy cái gì thì nói thật là chưa đủ. Bạn nhớ có một cái phim của Mỹ họ tên là Những Con Ma Vui Vẻ, đúng không? Cái là con ma nhưng mà sau đó nó vui vẻ. Thì ở đây là người ta sau cái sợ hãi thì người ta phải có cái cảm giác gì đó. Chứ còn nếu chỉ sợ hãi không một cách vô nghĩa thì thật ra nó chả cần múa, mình cứ đã tắt đèn rồi mình cứ làm lưỡi thè lè ra thì mọi người cũng sợ cả. Thế nên là cái phần mà gọi là cho nó đẹp, cho nó mọi người gọi là thán phục và ngây ngất thì hơi thiếu, phần sợ hãi thì nhiều. Và đặc biệt các bạn rất là mất công phu để làm ra một cái nhà đen đen đấy kia, nhưng cuối cùng sử dụng nó không có hiệu quả bao nhiêu hết á. Thật ra thì cái tiết mục này tụi em có ý nghĩa trọng nữa ạ. Lý do là tại sao sử dụng cái lồng này, thực ra thì cái bối cảnh của tụi em, cái lồng này nó như là một cái ngôi nhà ma ám, và thông qua cái tiết mục này tụi em muốn gửi đến một thông điệp, có nghĩa là trong cuộc sống chúng ta sẽ có những điều xấu xa, ghê gớm, những cái điều xấu, và đôi khi là chúng ta phải đấu tranh với chính bản thân mình để có thể vượt qua được đó hay không. Và cái kẻ thù lớn nhất chính là bản thân của mình, và nếu như chúng ta không vượt qua bản thân của mình thì mình sẽ làm nô lệ cho nó. Thật ra cái thông điệp của em quá lớn, chỉ có 2 phút cho nên không thể tụi em có thể là một nghệ sĩ hay là một nhóm siêu phàm nào đó, một nhóm nghệ sĩ lớn nào đó có thể truyền tải nổi. Tham quá, tại vì coi xong mấy bạn phải giải nghĩa thì ở đây mới hiểu. Nếu mà mình diễn trên tivi không lẽ mấy bạn vừa múa dưới đây phải chạy phụ đề tiếng Việt á mới hiểu được. Em á, trong mắt tụi chị á thì sẽ rất là ok, rất ấn tượng, rất đặc biệt và rất riêng. Nhưng mà với cái chương trình mà nãy chị nhìn cái điểm tụi em, chị cũng tiếc dùm cho tụi em. Đây tụi em rất là đáng khen. Cái gì đáng khen là tụi em đầu tư nè, quá thân nè, và không ngại xấu nè, không ngại dơ nè, để quá thân thành những con ma. Rồi kỹ thuật của tụi em cũng ok. Tôi tin là các bạn giỏi đó, nhưng mà cái này nó không có đã. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Thực sự mà nói ngày hôm nay thì các bạn đã tạo ấn tượng rất là nhiều đối với tôi. Để làm như thế này phải rất là khó, phải chịu hy sinh rất là nhiều. Chúc mừng các bạn và mong rằng các bạn sẽ nhận được nhiều kinh nghiệm hơn trên con đường đam mê của mình. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. 46,5. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn, các tiết mục đã đem đến rất nhiều cái niềm vui trong ngày hôm nay. Còn bây giờ sẽ là số điểm của họ. Xem đội nào có số điểm cao nhất. Big Papi 49 điểm, Trương Bá Mạnh Long 47,5, Blackfield 46,5, Hoàng Minh 47, Vũ Đức Tuấn Anh 47, Nguyễn Văn Hương 51,5, Black and Team 46,5. Như vậy là bạn Nguyễn Văn Hương có số điểm cao nhất. Mời bạn Hương. Hôm nay bạn Hương là tiết mục có số điểm cao nhất. Xem như bạn đã chiến thắng các đội ngày hôm nay nhưng mà chưa vô địch. Bạn sẽ thi đấu với một đội rất mạnh tuần vừa rồi để giành lấy cúp vô địch và giá trị giải thưởng. Nếu chiến thắng bạn sẽ nhận được 10 triệu đồng. Nếu như bạn chưa chiến thắng nổi rồi đó, bạn sẽ có 5 triệu đồng. Sẵn sàng, chúng ta sẽ gỡ lại đội NK Dance Team. Xin mời. Đây là các anh chị có một cái phong cách cũng rất là dữ dội ha. Một cái phong cách rất ấn tượng, các bạn thấy không? Con trai mà mang giày cao gót kìa. Theo quy định thì đội vừa rồi các bạn sẽ thi trước và chiến thắng tuần này thi sau. Cho tôi mượn lại chiếc cúp vô địch. Tôi sẽ giữ chiếc cúp này. Đội nào chiến thắng tôi sẽ tiếp tục trao cúp này và giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Mời các bạn sẵn sàng. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Once upon a time
Chúc mừng phần biểu diễn của các bạn. Chúng ta sẽ cùng trao đổi, chia sẻ với ban giám khảo chuyên môn. Một lần các bạn trở lại là các bạn có một tiết mục khác. Cái đó cái thứ nhất. Cái thứ hai là các bạn nói chung chịu khó đầu tư. Các bạn chịu khó đầu tư là một. Hai nữa là các bạn có một câu chuyện mới. Và các bạn trong quá trình mà các bạn diễn á, trong quá trình các bạn thể hiện thì các bạn rất là tập trung và đều. Ý kiến của chị là trong cái tiết mục này nhảy hơi lộn xộn, nhảy chưa có điều. Mấy bạn nam bên khu vực bên này nè, tiếng thì khỏi nói rồi, bạn nhảy lúc nào thần sắc của bạn cũng dữ dội đó. Tôi nhìn thấy cái điều đó. Là cái đoạn nhạc, cái đoạn nó bị chói lỗ tai làm khó chịu quá. Cái tiếng ho, tiếng đồ gì nữa, tiếng nó lớn quá, cái nó hơi khó chịu một chút xíu. Minh Nhí và chị Cát Tường đã xem tụi em nhiều tiết mục rồi và đã thấy nhiều tiết mục hay và muốn hay hơn nữa, nhưng mà riêng chị là cảm thấy rất là hạnh phúc, rất là vui khi mà được đến với cái cuộc thi này và được thấy nhiều tiết mục hay, và đặc biệt là tiết mục của tụi em. Dầu là sẽ có những cái nó chưa hòa nhịp nhưng câu chuyện chính người ta xem người ta hiểu, và cái diễn xuất khúc cuối để cho cái cô mà bị hại cổ té thì cái đó nhẹ là chút xíu, là tại vì trong showbiz nhiều khi cũng có hại nhau mà không tới mức đó, nhưng trên sân khấu có thể bình over hơn chút, như vậy nó sẽ tuyệt vời. Nhưng mà chị rất thích tiết mục này. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần biểu diễn của bạn Hương để xem tiết mục này nó có chinh phục được ban giám khảo, có nhận cúp vô địch hay không, hay là cúp vô địch vẫn trở về với đội vô địch tuần vừa rồi. Nào, xin mời bạn Nguyễn Văn Hương. Bạn có thật sai. Miền Nam có Cửu Long Giang, có sông Tiền sông Hậu nhuộm vàng phù sa. Miền Nam có chiếc áo bà ba, có con đò nhỏ, có con đò nhỏ vẫn chờ đợi ai. Nghe nói miền Tây quê tôi ruộng đồng bay thẳng canh, thương lắm sóc trăng ơi nghe điệu múa quê mình. Quê tôi Sóc Trăng đã bao đời dầm mưa dài nắng, đổi lấy chén cơm thơm ngọt như sữa mẹ mát ngọt đời con. Sông quê tôi đổ về Ba Ngã, cây trái ngọt muôn dòng phù sa. Đường qua Trường Khánh có người bán hoa, tuổi trẻ thua hiếu ta lư thiền. Về Đại Tâm thăm người bạn Khmer, nghe hát chùa kê già điệu múa lâm thôn. Sóc sơ bay bòn, tô na bòn, tô na bòn ơi. Cái cảm xúc mà tôi rất là thích. Tôi nhìn bạn hát mà tôi nhớ miền Tây lắm mà. Rất là tuyệt vời. Hồi nãy em được điểm cao lắm mà chị chưa có được khen em, hay là chị chưa có được nói với em một vài điều. Chị khen thì chị sẽ không khen em nữa, chị góp ý cho em một chút xíu để mà em hay hơn nữa. Cái giọng em có thể hát cao hơn nữa đúng không? Cái tông này em bắt hơi bị thấp cho nên em bị cản trở giọng hát rất là nhiều. Mai mốt em phải lên ít nhất là nửa tông nữa thì giọng em sẽ còn đẹp nữa, bởi vì em lên quảng cao rất là sáng và em ngân rất đẹp. Nhưng khi em để chỉ cần tuột nửa tông thôi giọng em sẽ bị tù và mới bị mờ. Được hai cái lợi thế đó là em ngân rất là đẹp, mà giọng ca cải lương hay là hát dân ca cần nhất là hơi, có hơi và ngân, thì cái đó em được hết.
Là do có thể là em cũng không thể đoán trước được là em được đậu trong cái vòng này, cho nên sự chuẩn bị của em không có kỹ bằng cái tiểu phẩm trước của em thực sự. Nhưng mà trong em chị vẫn thấy có gì đó em rất là đam mê, mà chị cũng bị cuốn hút và xúc động như anh Huyền Linh, không bị áp lực bởi là cái nhóm đối thủ của mình là quá đông và quá hoành tráng. Thật sự là chị rất trân trọng cái đó của em, tại vì là một nghệ sĩ khi diễn trên sân khấu không nghĩ tới đối thủ của mình, ai cũng không nghĩ là mình đang thi hay là không nghĩ mình đang biểu diễn gì cả, chỉ là hát bằng cảm xúc của mình, là điều đó chị thấy chị rất là thích. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn rất là nhiều. Chúng ta vừa chứng kiến hai đội ngày hôm nay, Dance Team và Nguyễn Văn Hương, một đội rất là hoành tráng với những ý tưởng hết sức là sâu và cách thể hiện rất là ấn tượng. Một bên là về cảm xúc ngọt ngào, dễ mến, dễ thương, gần gũi. Và đội nào sẽ nhận chiếc cúp này đây thuộc về quyết định của ban giám khảo chuyên môn. Số điểm từ ban giám khảo chuyên môn dành cho đội NK Dance Team bắt đầu. Cát Tường 9, Minh Nhí 10, Phương Thanh 9, Việt Trinh 9,5, Lê Hoàng 9, 46,5. Được chưa các bạn? Số điểm dành cho bạn Nguyễn Văn Hương bắt đầu. Cây trái ngọt uông dòng phù sa, đường qua Trường Khánh có người bán hoa. Cát Tường 9, Minh Nhí 9, Phương Thành 9,5, Việt Trinh 9,5 và Lê Hoàng 8,5. Cộng lại số điểm của bạn Nguyễn Văn Hương là 45,5. Một lần nữa NK Dance Team tiếp tục vô địch. Các bạn thân mến, chúc mừng các bạn về những điều đó, và cúp vô địch vẫn thuộc về các bạn. Hãy cố gắng nỗ lực lên. Và tôi nghĩ rằng hòa chung cái niềm vui này, bạn Nguyễn Văn Hương cũng có quyền tự hào, bởi vì mình cũng đã đem đến rất nhiều cảm xúc cho khán giả truyền hình cũng như là mọi người. Mong rằng bạn sẽ trở lại với một tiết mục nào đó ấn tượng hơn, hay hơn, ngọt ngào hơn nữa bạn nha. Xin mời ban giám khảo chuyên môn, chúng ta sẽ tặng kỷ niệm chương cho các đội. Trên bản có thực tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Love & Farm. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.